chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ học món chuyên đề về món dê. Dê là một thực phẩm rất là quan trọng đối với đời sống sinh hoạt của Việt Nam mình. Thì món dê rất phổ biến và nhiều chất dinh dưỡng, cho nên là được sử dụng rất nhiều món ăn và chế ra được rất nhiều món ăn. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ làm những món dê như là dê tái giềng, dê nhúng huyết, dê hấp, tía tô và đặc biệt là đùi dê quay.